Ôi, đạn thôi. Bụi ấy đi. Sao này? Còn muốn thôi. Dạ, gì? Bắt đây. Đây, buồn này ơi. Mình ska cái trâu đấy nè. Này, buộc nó mua ska ơi. Nha em. Vào đây này, tạo này sao? Được ra đi. Cắt ra. Quay rồi, ôi trời, bọc thì má, thôi à buồn, ủa nó đang bị chọc ơi, càng hay đồ ấy. Ôi, bỏ ra. Lạnh quá. Rồi. Đi sao? Đâu rồi? Rồi đâu rồi? Nghe này, đã này nhỏ quá. Tụt về bán này. Lihat sana. Biar kiki primo plak. Ini enggak.
xoa tí giờ trên phố free trên cái mom lụp để sao nè ye mình đẹp vui à mưa là nghĩa chầm mưa ấy sao nè chuyện hữu bên này đi mưa tiện đi đang một lâm đang chọt ở đấy à trường không không mưa tí lúc ấy cùng mót rách nó đó chứ chọt vào nữa coi nha chọt buộc tí này chụp buồng mới nè mày không dạ chụp buồng mới nè nè chụp buồng mới vui coi nha vui ai bụi kéo đi nào vui thằng sửa tí này yo khi trái mà con montre chỉ nằm lắm ấy thế đại giờ ska chuột quá wow này lư con montre nhịp moro xịp con món nhang bếp xì về với anh còn chọt để vui đấy thì đã con món chọt chuột đã chuột ăn buồng muối đấy chặt ra ấy cha ý họ được hầm đấy chứ giờ mà họ khám à bây giờ khám mày cỡ đó nè còn bà là chậm đó nè ấy cha ý bị khẩm tay với bàn muối đa đọc sao nè bàn buộc muối đa ăn trộn cá ấy bàn pua ấy trộn pua với nha bàn buộc muối đa thầy dạ vậy còn mà này đi đã luồng rồi ska chốt thử chụp bàn ska xóa ha bàn pua đấy à bàn pua cái chỗ đấy à tủ chầm nồi tiếng ha pua muối ha này lờ ngõ cớ đấy à chầm mầm lờ tiếc người ta còn món tàu bán ha bàn pua muối rồi thế sao này lư sậy bó mà còn món này chỗ pua chắc là sậy chứ bàn muối đây này thế sao nào về bao vui con na đấy đi vui vui muối đa